chào tất cả các bạn. Đây chính là máy Toshiba, model là A99HFD. Máy này được sản xuất vào năm 1986. Thì có thể nói là vào cái thời điểm này thuộc vào cái giai đoạn vàng son của đầu VHS. Vào cái thời điểm này thì tất cả những cái hãng sản xuất VHS cùng nhau tung ra những model chất lượng cao, bền và rất là tốt để khẳng định tên tuổi của mình. Vì vậy đa phần những cái đầu VHS nào mà được sản xuất vào trong cái giai đoạn này đều là những đầu rất là tốt. Bên cạnh đó vào thời điểm này cũng có sự bùng nổ của kỹ thuật số, và những hãng sản xuất VHS đã áp dụng kỹ thuật số vào những cái đầu VHS như vậy để có thêm tính năng là xử lý tín hiệu nè, rồi giảm nhiễu, hoặc là có thêm chức năng là lưu trữ nhớ hình ảnh. Model Toshiba A99HFD này thuộc dạng máy chất lượng cao, và trong cùng series sản xuất vào năm 1986 thì đây chính là model cao cấp nhất và cũng là model duy nhất có trang bị tính năng bộ nhớ kỹ thuật số. Có thể nói đây chính là một cái hàng rất là đắt tiền. Thì sau này thì sẽ có những cái model khác tốt hơn, nhưng mà vào cái thời điểm năm 1986 thì đây chính là cái model được gọi là đầu bảng top of line của hãng Toshiba. Một cái máy rất là đáng sưu tầm. Tôi mua máy này trong tình trạng còn rất mới. Cái máy này độ mới của nó có thể là lên đến 90%. Chúng ta thấy là cái nắp trên của máy vẫn còn dán ni lông để bảo vệ chống trầy nè. Ở đây cũng vậy nè, vẫn còn nguyên lớp ni lông chưa được tháo ra, chứng tỏ là cái chủ cũ bảo quản máy rất tốt. Ở trong đây đó chính là cái nút nhấn dùng để chỉnh về tuner, chọn kênh. Những máy đời cũ sẽ có cái nắp nhỏ này. Phần mặt bên hông này cũng còn bọc ni lông luôn nè, rất là mới. Máy này được thiết kế rất đẹp, rất là vintage. Các nút nhấn thao tác vận hành băng được thiết kế vuông vức và chắc chắn. Ở đây có hai đèn TVU dùng để chỉ thị mức âm lượng và được thiết kế ở dạng đèn LED nhìn rất cổ điển. Và ở đây có hai biến trở dạng thanh gạt dùng để chỉnh mức âm lượng khi ghi băng. Thiết kế rất là đẹp, rất sang trọng. Máy này có một điểm mà tôi rất thích, đó chính là tất cả các nút chức năng và những biến trở này đều được bố trí ở mặt trước của máy, và hoàn toàn là không có được bố trí trên cái cửa nhỏ này, cho nên là cái máy này sẽ không bị tình trạng mà đứt cáp giống như là những cái đầu khác. Thường những máy Mitsubishi hoặc là Victor đời cũ hay bị đứt cáp bàn phím, khiến chúng ta không thể nào mà chúng ta vận hành máy bằng những cái nút nhấn được. Đây chính là cái jack cắm phía sau của máy. Những cái cắm này còn rất là mới nè, chẳng hạn như là ở đây có hai jack UHF và VHF nè. Jack cắm này là còn sáng luôn. Ở đây chính là phần AV, đây chính là video in out và phần audio. Chúng ta thấy là máy này có mạ vàng những cái jack audio này, chứng tỏ là khi thiết kế này họ đã rất quan tâm đến chất lượng của âm thanh. Tôi mua máy này trong tình trạng còn rất mới, nhưng mà hiện tại thì vẫn chưa cắm điện. Lý do chưa cắm điện như thế nào mà lát nữa tôi sẽ trình bày sau. Bên trong máy được thiết kế rất đồ sộ. Phần mạch điện thì được chia làm 3 tấm mạch rất là to. Những cái máy cổ là chỉ sử dụng linh kiện cắm thôi, cho nên là mật độ linh kiện này, dây dẫn, dây nối rất là nhiều. Phía trên của trống từ có một cái hộp dùng để khuếch đại đầu từ, cho nên là đối với cái máy này thì khi mỗi lần mà lau từ rất là bất tiện. Đây là phần trống từ của máy. Trống từ này còn rất là mới. Ở trên đây sẽ có 6 mép từ, bao gồm là một cặp mép hình LP, một cặp mép hình SP và một cặp mép Hi-Fi. Đây chính là cái khối lock-in của máy. Ở đây đã bị đứt dây cola lock-in rồi, cho nên là lát nữa chúng ta sẽ thay dây mới. Phía bên trái của trống từ có một con lăn damper bằng đồng dùng để ổn định tốc độ chạy băng. Thì con lăn này bằng đồng nguyên khối và khá là nặng. Trước kia thì khi vào và ve chai đồng nát thì
những người vựa chủ rất là thích gặp những cái máy Toshiba, tại vì họ có thể lấy được cái cục đồng này, bán được tiền, đồng rất là nặng. Đây chính là bộ nguồn của máy. Máy này sử dụng nguồn biến áp rất to. Ở đây chính là phía dưới của máy. Điều đặc biệt của máy so với những model khác đó chính là nó có thêm một cái hộp kỹ thuật số được đặt ở khung dưới, khiến nó nhô lên như vậy. Bên cạnh đó thì chân máy cũng được thiết kế cao hơn để khi mà đặt nằm thì không bị cấn vào hộp kỹ thuật số. Giờ chúng ta sẽ cùng nhau tháo cái nắp dưới này và chúng ta xem thử. Đây chính là khu vực phía dưới của máy, và đây chính là hộp dùng để xử lý tín hiệu video kỹ thuật số. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem bên trong hộp này có gì. Đây chính là cấu trúc bên trong của hộp kỹ thuật số. Ở đây chúng ta thấy là nó sẽ chia ra làm nhiều khoang như vậy. Cái khoang đầu vào này đó chính là nhận tín hiệu video in, nó sẽ có phần lọc nhiễu nè. Rồi cái khoang thứ hai này đó chính là cái phần dùng để xử lý analog và cũng như là chuyển đổi sang tín hiệu kỹ thuật số từ analog kỹ năng kỹ thuật số. Rồi cái khoang này đó chính là cái khoang dùng để xử lý và lưu trữ video kỹ thuật số, bao gồm là sẽ có chip xử lý tín hiệu nè. Và chúng ta thấy là chip này cũng của hãng Toshiba sản xuất. Rồi ở đây nó sẽ có rất là nhiều IC RAM. Ở đây chính là bộ nhớ memory. Thì đây chính là cấu trúc của một hộp kỹ thuật số điển hình. Thì tất cả những cái đầu VHS mà có trang bị cái hộp kỹ thuật số thì đều có cấu trúc như vậy. Vào thập niên 80 thì những cái bộ kỹ thuật số như vậy có giá thành khá là cao, cho nên là chỉ có những cái model cao cấp mới được trang bị mà thôi. Đến thập niên 90, khi mà mạch điện tử phát triển thì chip tích hợp nhiều, những cái hộp trở nên nhỏ gọn, rẻ tiền và được áp dụng rộng rãi trong những đầu VHS dân dụng nhiều hơn. Phần bên phải này đó chính là phía dưới của dàn cơ. Những cái máy Toshiba cổ là dường như là chỉ dùng loại dàn cơ này mà thôi. Ở phía dưới này thì hoàn toàn không có dây Cora, tất cả đều là ăn khớp trực tiếp mà. Đây chính là motor cấp stăng nè, và đây chính là motor riêng để cuốn băng. Và máy này sử dụng cơ chế loading là dạng vòng. Cái mẫu thiết kế này là giống với lại mẫu thiết kế của máy GBC HRD 725 mà. Những máy Toshiba được sản xuất trong thập niên 80 dùng rất là chất lượng, tuy nhiên nó có một cái nhược điểm, đó chính là nếu mua hàng Nhật hoặc là hàng bãi về thì hay bị cái tình trạng đó chính là không lên nguồn, bị chết nguồn. Hầu hết các trường hợp là bị chết IC STK. Chúng ta thấy đây chính là khu vực bộ nguồn, dùng biến áp rất là to. Ở đây sẽ có khối chỉnh lưu nè, và đây chính là cái khối dùng để tạo ra những cái điện áp thứ cấp nhỏ hơn, sử dụng cái mạch ổn áp tuyến tính, bao gồm là transistor và IC STK. Thì đối với những cái máy Toshiba đời cổ như vậy, nó rất thường bị chết IC này. Thì đây cũng chính là lý do mà vì sao những người bán hoặc người chơi rất là ngại dùng cái dòng máy Toshiba này, bởi vì về chết IC nguồn này rất là khó sửa chữa. Có một điều lạ là không phải chỉ là có Toshiba mới sử dụng IC STK làm IC nguồn, mà nó còn rất nhiều những máy khác, chẳng hạn như là máy Sanyo hoặc là máy Sony Betamax cũng sử dụng IC STK, nhưng mà những cái dòng máy là không bị bệnh chết IC, mà chỉ riêng cái dòng Toshiba cổ nó mới bị thôi. Thì thật ra thì không phải con IC STK nó tự dưng nó chết, chắc chắn là phải có một nguyên nhân gì đó hoặc một cái sự cố gì đó dẫn đến chết IC. Trong lúc sửa máy thì tôi đã có một vài những cái trường hợp như sau. Đó chính là khi mà mới nhận máy về thì nó vẫn lên nguồn, cắm điện vào vẫn lên đèn quát, cho băng vào vẫn chạy. Tuy nhiên sau một thời gian hoạt động, có thể là vài giây hoặc là cho chạy khoảng vài lần loading, trong máy phát sinh ra một cái tiếng động lạ, rồi tiếng motor chạy cạch cạch, sau đó là chết nguồn. Lúc này mới là IC mới chết hẳn. Thì trong trường hợp đó thì tôi cũng đã sửa, và tôi phát hiện ra cái nguyên nhân dẫn đến chết IC đó chính là do cái motor này. Cái máy Toshiba cổ rất thích sử dụng những cái motor DC nhỏ như vậy. Cái motor này nó khác với lại những cái motor mà được sử dụng ở máy khác. Và như motor này có một cái nhược điểm là nếu mà không sử dụng thời gian, sau nhiều năm thì cái trục của motor này nó sẽ bị lệch, tức là nó bị bể một cái chốt giữ bạc đạn bên trong cái motor này nè, dẫn đến cái trục này xoay nó sẽ bị lắc qua lắc lại, và dẫn đến là cái chỗ than bên trong motor này bị chập, và khi chập thì nó sẽ bị
giống như là bị ngắn mạch vậy đó, làm cho cái nguồn 12V của motor này bị chập và dẫn đến chết IC-STK. Đó chính là lý do vì sao mà khi mà mới mua máy về cắm điện nó vẫn lên, nhưng mà sau khi chúng ta cho băng vào nhét, lúc này là motor xoay nè, lúc mà trục motor bắt đầu là dao động lắc qua lắc lại và làm chập cái nguồn, dẫn đến chết IC-STK. Vậy cái lỗi chết IC này á, là do cái motor này. Thì chúng ta thấy là đối với lại máy Toshiba nó sẽ có hai motor, đó chính là motor lock-in dùng để đẩy hai càng lock-in, và cái motor này gọi là motor hợp băng dùng để đẩy cái băng ra vào. Ở đây tôi có một cái motor DC của máy Toshiba, tôi sửa từ những cái máy khác, và nó có một cái lỗi đó chính là cái trục này nó bị vỡ bên trong rồi, nó bị vỡ một cái bạc đạn dẫn đến cái trục motor này nó bị cạ nè. Nếu như mà mở ra chúng ta sẽ thấy như vậy. Thành phần chính của nó là nó sẽ gồm hai cái cực nè, sẽ là hai cái chổi than, và nó sẽ kẹp vào vành khuyên của cuộn dây. Thì đối với lại cái motor DC của Toshiba nó sử dụng cái loại như vậy, là cái nắp này nó là bằng nhựa nè, thì cái nắp này nó sẽ có một cái chốt dùng để giữ thăng bằng cho cái bạc đạn đồng này, cái bạc đồng. Thì sau một khoảng thời gian hoạt động, cái trục nhựa này nó sẽ nóng lên và nó làm gãy những cái chốt này, dẫn đến là cái cục bạc đạn này nó sẽ không còn thăng bằng nữa, và cái trục này sẽ bị lệch. Và khi lệch rồi á, thì là hai cái chổi than này nó sẽ cùng tiếp xúc với lại một cái vành khuyên, dẫn đến nó là chập cái motor này, cái trở kháng của nó sẽ giảm xuống không và làm chập tải. Và khi chập tải rồi cái nguồn 12V nó sẽ bị quá tải và dẫn đến IC-STK này bị chết. IC-STK này có một cái nhược điểm là nó rất nhạy với lại sự biến động của dòng điện. Cho dù cái tải ra nó chỉ cần bị chập trong khoảng thời gian rất ngắn thôi cũng dẫn đến chết IC. Cho nên đối với những dòng máy Toshiba cổ như vậy, khi mới mua về đó thì tốt nhất là chúng ta đừng nên cắm điện ngay. Tại vì đa phần nhiều trường hợp IC vẫn bình thường, nhưng mà khi cắm điện vào á, khi cho băng vào thì là motor sẽ xoay, thì lúc đó bắt đầu là motor sẽ làm chập nguồn và làm chết IC. Cho nên cái việc đầu tiên của chúng ta cần làm đó chính là phải kiểm tra và thay thế motor ngay, sau đó mới được cắm điện. Đó chính là lý do vì sao mà trong clip này tôi không dám cắm điện trước. Theo kinh nghiệm của tôi thì nếu như mà chúng ta gặp những cái motor một cái dạng cái đuôi nhựa như vậy, cái đuôi nhựa màu trắng, thì là phải kiểm tra và thay ngay. Chẳng hạn như dòng máy Toshiba hoặc là dòng máy NEC. Dòng máy NEC là thường nó bị hỏng cái motor Fording, tức là cái motor của học băng. Nó cũng dùng cái motor như vậy nè, cũng hay bị cạ cái trục dẫn đến là chập tải. Thì đối với máy Toshiba nó sẽ có hai motor. Hầu hết trường hợp là sử dụng hai motor giống nhau, tức là motor có đuôi nhựa. Tuy nhiên cũng có một vài trường hợp đặc biệt là ở máy Toshiba này nó sẽ có hai loại motor. Cái motor lock-in này thì là nó sử dụng motor đuôi nhựa, còn cái motor front lock-in hay còn gọi là cái motor của học băng thì sử dụng cái đuôi sắt. Đuôi sắt như vậy nè, thì cái loại motor này dùng rất là ok, dùng rất bền, nó không có bị lệch trục, cho nên là đối với cái dạng motor này chúng ta không cần thay. Còn một số dòng máy Toshiba thì là sử dụng tất cả hai motor này đều là motor đuôi nhựa, thì chúng ta phải thay hết hai motor đó. Còn đối với cái máy A99HFD này thì là tôi kiểm tra thì chỉ có thay motor này mà thôi. Motor đuôi nhựa này tôi sẽ thay nó bằng cái motor dạng mới. Chứ nếu cái motor này không thay thì sau khoảng thời gian hoạt động thì nó lại bị lệch trục và dẫn đến chập nguồn. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau thay motor này. Đây chính là học băng của máy. Máy này sử dụng motor đuôi sắt, motor nị bền, cho nên chúng ta không cần thay. Còn giả sử như các bạn kiểm tra thấy đây cái là cái motor đuôi nhựa mà loại màu trắng thì chúng ta cũng phải thay nha, kẻo trong tương lai nó sẽ bị hỏng. Ở đây chính là phần dàn cơ chính của máy. Đối với loại dàn cơ Toshiba này nó còn hay gặp một lỗi nữa, đó chính là bị chai cái XL ở giữa này.
cái lơ này bị chai thì nó sẽ không cuốn băng được, tức là motor điều khiển xoay nhưng mà reel nó không xoay, nó bị trượt. Cho nên trong vài trường hợp chúng ta cần phải thay cái vòng đệm cao su này. Ở đây tôi kiểm tra thấy là nó vẫn còn rất tốt. Để thay motor chúng ta buộc là phải tháo cả cái lốc này ra mới có thể thay motor được. Thì cái lốc này tháo ra cũng hơi vất vả. Đầu tiên tôi sẽ tháo một cái phe màu hồng ở đây. Cái phe này có tác dụng là giữ một cái lò xo, nó có là nó sẽ ép cái pin roller vào trục cấp tăng thông qua một cái lò xo này. Ở mặt dưới của dàn cơ tôi sẽ tháo một cái phe hồng ở đây. Phía trên có một cái càng màu trắng, càng này được chặn bằng một chốt giữ màu đỏ. Chúng ta sẽ nhổ cái chốt này lên. Sau đó mở 3 ốc của block này. Đây chính là cái lốc lock-in, bao gồm là một motor DC nè, pulley, rồi bánh răng vít và cả cam điều khiển nữa. Ở đây thì dây Cura đã bị đứt rồi, chúng ta sẽ thay sau. Đầu tiên chúng ta sẽ tháo motor ra, chúng ta thay motor trước. Nó sẽ có 2 con ốc. Đây là motor, chúng ta sẽ thay motor mới. Thì có một cái điều lưu ý đầu tiên, đó chính là cái lốc của Toshiba nó có 2 loại. Loại này với loại này, nó có 2 loại khác nhau, sử dụng qua những model khác nhau. Và cái điểm khác biệt đó chính là cái loại này là cái bát mà để gắn motor thì nó có 4 lỗ ốc, còn loại này có 2 lỗ ốc thôi. Đây, vậy cho nên là khi gắn motor thì chúng ta cũng phải lưu ý. Thì trên thị trường nó có 2 loại motor chính, đó chính là cái loại motor này. Đây là cái mẫu điển hình nè của máy Toshiba zin luôn. Và một cái loại nữa đó chính là loại này. Loại này thì thông dụng hơn, sử dụng nhiều trong máy sáp nè, máy GVC, Mitsubishi đời mới. Nói chung là cái loại rất là thông dụng, chúng ta có thể tìm trong tất cả những cái đầu video để gắn vào. Tuy nhiên 2 cái loại này nó khác nhau ở cái lỗ ốc. 2 cái lỗ này dùng ốc nhỏ và 2 cái lỗ này dùng ốc to, cho nên là khi gắn vào 2 cái lốc này nó cũng sẽ khác nhau. Đối với cái loại mà 4 lỗ ốc này chúng ta có thể gắn motor loại này được, sẽ gắn 2 lỗ này, và gắn theo cái loại motor này cũng được, chúng ta sẽ gắn vào cái lỗ to. Ốc nó cũng khác nhau ha. Ốc này là ốc nhỏ, nó dùng cho motor loại nhỏ, motor zin nè, còn ốc to này dùng cho cái loại motor này, cho nên là ốc nè rồi cái lỗ ốc nó cũng khác nhau. Còn đối với cái loại mà 2 lỗ ốc này thì chúng ta chỉ có thể gắn được cái motor này mà thôi. Còn cái motor thông dụng như vậy thì gắn vào không được nè, nó không được, cho nên là khi mua motor cũng phải lưu ý. Thì trên thị trường thì cũng có 2 loại motor. Nếu bác nào mua đồ mới thì cũng phải lưu ý. Có thể là ra chợ Nhật Tảo mua hoặc là lên Shopee mua, nó cũng có 2 loại. Ở đây tôi có mua 2 loại motor mới nè, đều là loại motor DC 12V, nhưng mà cái lỗ ốc nó khác nhau. Cái loại này thì có thể gắn cho loại 2 lỗ ốc, gắn 2 lỗ ốc như vậy, dùng lỗ nhỏ, và cái loại này dùng cho cái lỗ to, cho nên là khi gắn chúng ta cũng phải lưu ý. Rồi thêm một cái điều lưu ý nữa rất là quan trọng, đó chính là cái lốc này nó có một cái chi tiết chuyển động. Chi tiết này ở đây chính là cái càng dùng để ép cái pin roller chặt vào trục cấp tăng. Nếu giả sử như chúng ta thay motor mới vào, chúng ta gắn như vậy, chúng ta gắn vào thì khi mà chuyển động thì là cái
cái chốt mình nó sẽ chạm vào cái cực của motor nè, dẫn đến chập tải và làm hư xe tiếp ha. Cái chỗ này rất là nguy hiểm nè, sẽ làm chập xuống mát. Cho nên đó là chúng ta cũng phải lưu ý, nếu mà dùng cái loại motor này á, thì phải điều chỉnh độ cao motor, hoặc là chúng ta phải bẻ cái chân này cho nó sát lên để khi chuyển động thì nó không có chạm vào. Đây chính là một cái điều rất quan trọng mà rất nhiều thợ bị gặp cái lỗi này nè, vẫn không để ý. Cái lốc ở đây chúng ta là loại 4 lỗ ốc, cho nên là tôi sẽ thay cái dạng motor này. Và motor thông dụng tôi có thể là gắn một cái lỗ to. Và cái motor này nó còn có thêm một cái ưu điểm, đó là chính là hai cái cực của motor nó gần nhau nè, cho nên nếu mà chúng ta để như vậy thì là nó sẽ không bị chạm vào cái cọc ở đây. Cái loại này dùng an toàn hơn nè. Bây giờ chúng ta sẽ thay loại mới này vào. Đây chính là motor sau khi đã thay mới. Đối với loại motor này chúng ta có thể hàn trực tiếp dây từ ở mạch đến cực của motor, hoặc có thể là sử dụng lại cái connector này chúng ta hàn vào. Nếu mà hàn connector nó sẽ dễ hơn, mỗi lần mà vệ sinh máy hoặc là sửa chữa bảo trì nó sẽ dễ hơn, rút dây ra dễ hơn, không cần phải xả mối hàn. Rồi đến đây nó sẽ còn có một điểm lưu ý nữa, đó chính là cực tính của motor. Motor nó có âm có dương. Nếu mà chúng ta hàn không đúng đầu dây ấy, thì khi đưa vào thì motor nó sẽ xoay ngược chiều và dẫn đến là kẹt cơ, cho nên là chúng ta cần phải xác định cực của motor. Thì đối với cái loại motor gốc này nè, nó sẽ có hai cực, và ở cái cực này nó có cái hiệu dấu cộng, nó đưa vào chân số 1 connector. Ở chân số 1 connector tương ứng với lại cái dây màu trắng của cái dây điều khiển motor này. Thì nó có một cái cách dùng để xác định được cực tính của motor rất là đơn giản, đó chính là ta sẽ sử dụng đèn led hoặc là sử dụng BOM cũng được. Đối với lại đèn led á, thì là nó sẽ có hai chân, là chân dài với chân ngắn. Chân dài á, là cực dương. Để xác định cực tính tôi sẽ làm một cái thí nghiệm sau đây, tức là tôi sẽ cho cái chân dương đi, chân dương vào cái cực dương này. Sau đó tôi sẽ xoay trục motor, tôi sẽ xoay motor theo một cái hướng nhất định, chẳng hạn như là hướng chiều kim đồng hồ đi. Khi mà xoay chiều kim đồng hồ thấy là đèn led sáng lên nè, và khi xoay ngược lại thì đèn led sẽ không sáng. Điều này có nghĩa là cái cực này chính là cực dương, tương ứng với là đèn led xoay theo chiều kim đồng hồ. Thì chúng ta cũng phải làm thí nghiệm như vậy đối với lại cái motor mới này để chúng ta hàn đúng dây. Motor này là nó có hai cực luôn, và chúng ta sẽ để cái đèn led vào. Chẳng hạn khi để chiều này đi, khi để chiều này xoay đi kim đồng hồ thì đèn led không sáng, vậy nó sẽ bị ngược lại ha, ngược lại như vậy. Đó, đúng rồi. Vậy là cái chân bên phải chính là chân dương. Chúng ta sẽ hàn chân bên phải này vào chân số 1 của connector, tương ứng với lại cái dây màu trắng của dây điều khiển motor. Phải hàn cho đúng.
Rồi bây giờ trước khi gắn cái lốc này vào, chúng ta sẽ lưu ý cái điểm canh chỉnh. Chúng ta thấy là ở đây nó có một cái lỗ trên cam nè, chúng ta phải xoay cam làm sao cho cái lỗ này là nó trùng khớp với lại một cái lỗ ở trên cái tấm sắt này. Nó sẽ xoay sao cho nó xuyên thẳng cái lỗ. Đây là nó xuyên thẳng rồi nè. Đây là vị trí căn chỉnh đúng. Và ở phía dưới này cũng phải canh chỉnh cái góc của cam màu đen này. Xoay cái cam màu đen này làm sao cho ở đây nó có một cái dấu mũi tên rất là nhỏ. Đây là cái mũi tên nè. Cái mũi tên này nó phải thẳng hướng 12 giờ, tức là phải trỏ vào cái điểm lõm của dàn cơ trên đây nè. Đây là cái mũi tên đây nè. Đây, trỏ như vậy là đúng rồi. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành gắn cái lốc ở mặt trên vào. Khi gắn vào phải lưu ý là cái chốt của cái thanh đẩy này là nó phải trùng với lại cái điểm này của cái cam nè, cái điểm đây. Sau khi thay motor chúng ta sẽ test máy. Hiện tại khi tôi cắm nguồn vào thì đèn quát này có chớp lên, chớp bình thường. Bây giờ tôi sẽ bấm nút power để mở nguồn. Nguồn lên ok. Bây giờ tôi sẽ cho một con băng vào. Cửa băng của máy này được thiết kế trong suốt. Tiếc là cái hộp băng của máy này không có đèn. Nếu như mà có đèn soi thì sẽ còn đẹp hơn nữa. Đối với loại dàn cơ này thì khi chúng ta cho một cuốn băng vào thì nó sẽ có một cái chốt nhựa và nó bật lên. Nó phòng cái trường hợp mà người dùng mà sơ ý cho thêm một cái cuốn băng khác vào, nó sẽ gây kẹt hộp băng. Do là máy đời cổ cho nên counter ở đây chỉ là dạng 4 chữ số, họ đếm tham khảo chứ không phải là đếm thời gian thực. Và đồng hồ của máy là đang hiển thị là 0 giờ 00. Chúng ta có thể set giờ bằng những cái nút nhấn này. Ở dưới đây có 3 biến trở thanh gạt. Biến trở bên trái đó chỉ là biến trở dùng để chỉnh âm lượng cho headphone. Biến trở giữa đây đó chính là biến trở dùng để chỉnh chất lượng hình ảnh từ mờ đến sắc nét. Và cái biến trở ngoài cục này đó chính là biến trở để chỉnh tracking. Và tất cả đây đều thiết kế ở dạng thanh gạt chứ không phải là dạng xoay.
Bây giờ tôi thử tua băng. Ở đây có phần đèn dùng để chỉ thị chiều của băng chạy. Stop. Ra tua ngược. Những cái máy cổ thì tua chậm nhưng mà rất là khỏe. Loại dàn cơ Toshiba thì riêng được điều khiển bằng motor cho nên chạy rất êm. Stop. Play. Hình ảnh của máy này rất là đẹp. Tiếng hi-fi cũng rất hay. Tiếng hi-fi này không bị nổ. Đây chính là hai đèn tia dùng để chỉ thị mức âm lượng. Sử dụng loại đèn led cũng rất là cổ điển. Và chúng ta có thể kiểm tra mức tracking bằng cách là kẹp công tắc này. Kẹp ở đây chính là hiển thị mức tracking nè, rất là cao. Chứng tỏ là từ của máy này rất là mới ha. Từ còn mới cho nên là hình ảnh đẹp và âm thanh rất là hay. Tiếng không bị nổ. Đây là tạm dừng. Máy này có bộ nhớ kỹ thuật số cho nên là ở chế độ tạm dừng hình ảnh rất là đẹp. Đứng yên hoàn toàn không bị rung lắc gì cả. Phát lại. Được lần nữa. Phát lại. Đây chính là tua nhanh có hình. Tua có hình thì hình ảnh cũng rất là đẹp, ít bị sọc nhiễu. Đây là tua ngược có hình. Tua ngược có hình thì ảnh cũng rất là đẹp. Tuy nhiên nó bị một nhược điểm, đó chính là khi mà chúng ta đổi tốc độ đột ngột thì là cái motor nó sẽ đáp ứng không kịp, nó sẽ bị rung lắc nhẹ ở những cái chỗ mà chuyển tốc độ. Do chúng ta cẩn thận lắp motor đúng chiều đúng cực cho nên là máy chạy bình thường. Còn nếu như mà lắp ngược chiều thì là máy sẽ không chạy được, sẽ bị kẹt dàn cơ. Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu với các bạn về đầu Toshiba model là A99HFD. Đầu này được sản xuất vào năm 1986, là một trong những model được gọi là top of line đầu bảng của hãng Toshiba. Tuy đây chỉ là một đầu cổ thôi nhưng mà chúng ta có thể thấy là có sự đầu tư rất là nhiều trong thiết kế. Những cái dòng máy Toshiba cổ này thường bị hư cái motor lock-in và motor hộc băng. Để lâu ngày thì cái phần bạc nó bị vỡ cái chốt giữ cho nên là khiến là motor này xoay và nó làm chập cái chỗ quét vành khuyên dẫn đến là chết IC nguồn STK. Thì đối với những máy Toshiba cổ như vậy, khi mà chúng ta mới mua về, có thể là mua hàng bãi hoặc mua hàng Nhật, thì đều phải là kiểm tra và thay thế motor trước khi cắm điện để phòng trường hợp mà chết IC nguồn. Thì thật ra IC nguồn này chết thì vẫn có thể độ chế được, tuy nhiên cũng khá là khó. Nếu có thời gian thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn độ IC nguồn STK trong một clip khác. Tuy nhiên cái việc độ chế IC này cũng không hề đơn giản, tại vì mỗi IC nó sẽ có một cái sơ đồ riêng và cách độ riêng, không giống nhau. Khi nào gặp trường hợp thực tế thì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn sau. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.